em ở channel này. Xin chào, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của bọn mình là Trích. Mình là Dương. Mọi người thấy hôm nay setup của mình có đẹp không? Thực ra là bắt đầu vào hè vào xuân ấy, và hoa thì cũng đã nở đến cái lúc mà đẹp nhất. Thế nên là bọn mình quyết định là đi ra bên ngoài và quay cho mọi người một cái video. Và như tiêu đề của video hôm nay mà mọi người thấy ở dưới đây, thì bọn mình sẽ nói cho mọi người biết những điều cần thiết nhất nên và không nên mang khi đi du học. Mọi người hãy xem video này của bọn mình để có một chút thông tin và chuẩn bị hành trang cho mọi người khi sang một đất nước mới nhé. Bây giờ bắt đầu vào video thôi. Bây giờ hãy tới với những điều cần thiết nhất, 5 điều cần thiết nhất lúc mà đi du học nhé. Thì điều đầu tiên đó chính là tiền và quần áo. Vì sao mà chúng mình lại cho tiền và quần áo vào cùng một cái đầu mục? Bởi vì là tiền và quần áo là những thứ mà cực kỳ cần thiết, cực kỳ quan trọng và mọi người đều rõ ràng là thấy cần phải mang rồi. Tuy nhiên là bọn mình sẽ khai thác sâu hơn một chút. Thì mình bắt đầu với quần áo. Nếu các bạn chỉ cần mang quần áo vừa đủ và nó phụ thuộc vào cái mùa mà các bạn sang. Ví dụ như các bạn sang đúng lúc mùa hè thì nên mang đồ mùa hè nhiều hơn một tí, còn mang đi qua mùa đông thì mang đồ mùa đông nhiều hơn một tí. Và cũng lưu ý luôn là ví dụ như ở châu Âu thì là đa số quanh năm đều lạnh, nhưng mà các bạn chỉ cần mang vừa đủ thôi. Và còn lại thì các bạn có thể mua ở bên này vì nó cũng khá là rẻ và nó cũng sẽ phù hợp với cái phong cách ăn mặc ở bên này nữa. Còn về vấn đề tiền bạc thì mọi người nghĩ là tiền thì rõ ràng là cần thiết rồi đúng không? Nhưng mà mình muốn nói rõ hơn là về tiền mặt và tiền thẻ. Thì trong khi di chuyển mọi người nên có cả hai thứ đó nhé. Tiền mặt thì không nên mang nhiều quá, bởi vì mang nhiều thì nó sẽ tạo cảm giác rất là nguy hiểm ấy. Và đúng là nguy hiểm thật, mọi người có thể bị cướp hay là bị rơi bất cứ lúc nào. Thế nên là mọi người nên chuẩn bị tiền ở một cái thẻ visa mà làm ở Việt Nam cũng được và có thể quẹt ở tất cả các nước trên thế giới. Thì như thế trong khi di chuyển mọi người có thể quẹt và tiêu tiền một cách dễ dàng hơn. Sang tới nơi thì vấn đề tiền mặt nó cũng đơn giản rồi thì nó cũng không còn quan trọng nữa. Thế nên là khi di chuyển mọi người nên chú ý là mang cả hai loại, tiền mặt và tiền thẻ. Bây giờ tới điều thứ hai mà chúng mình muốn nói ở đây, và cũng là một điều cực kỳ quan trọng, đó chính là giấy tờ. Thì giấy tờ các bạn lúc nào cũng nên có hai bản lúc đi sang, một bản sao và một bản gốc. Ít nhất có nhiều bạn như mình có thể là in tới 2-3 bản sao để đi sang, và cũng nên các bạn sao hết tất cả những cái giấy tờ mà các bạn có. Kể cả đôi khi mình nghĩ là nó không thiết yếu nhưng mà sang bên này có khi lại cần, và lúc đấy cần thì lại rất là phiền để có thể là gửi từ Việt Nam sang hay là như nào đấy. Thì nên là bọn mình khuyên là các bạn nên có cả bản sao và bản gốc lúc đi sang. Mình nghĩ là bản sao cũng chỉ cần có một bản thôi, không thì nó cũng thừa thãi quá. Sang bên này mọi người có thể in ở trong trường, lúc nào có máy in cho mọi người in và free luôn ấy. Mình thấy trường mình là free rồi này. Với cả mình bổ sung thêm là bản sao nên để riêng với bản chính, không thì để chung vào một chỗ mà mất thì mất luôn cả hai thì cũng rất là phiền. Và đặc biệt là bản chính nên cất rất là kỹ. Đúng rồi. Đó. Với một vấn đề nữa là mọi người nên scan tất cả lại. Cái bản digital của về vấn đề giấy tờ nó cũng rất là quan trọng. Bởi vì bây giờ có khi bản sao người ta không quan trọng bằng cái bản digital đâu. Thế nên là mọi người hết vào lên online. Mọi người nên máy tính, scan lại hết và đưa lên online thì nó sẽ giữ được lâu hơn, để trên cả máy tính cho càng an toàn nữa. Ok, và vấn đề thứ ba đó là đồ ăn và đồ uống đi đường. Lưu ý là mình đang nói về đồ ăn và đồ uống đi đường chứ không phải là đồ ăn đồ uống để đem theo. Đúng rồi. Vì sao lại quan trọng là đi đường? Bởi vì khi mà di chuyển thì mọi người có thể không có thời gian để mà ăn luôn. Tới một cái sân bay hoàn toàn mới thì mọi người còn phải loạn lên để đi tìm là cái bên cái gọi là gì nhỉ, ở bay cổng chỗ này. nào. Xong rồi transit thì lại còn phải là có thể là ra ngoài, như mình đi Qatar thì còn phải đi ra ngoài nữa. Thế nên là sợ là không có thời gian để mọi người ăn luôn và còn rất là mệt nữa. Thế nên là lúc nào cũng phải cho đồ ăn và đồ uống sẵn. Và lưu ý là nên mang những đồ ăn ngọt có đường, đặc biệt là sô-cô-la. Thì bọn mình thấy nó rất là tốt để nó boost năng lượng của mình lên lại. Vì lúc đấy nhiều lúc các bạn đi rất là mệt lã luôn ấy. Và cũng lưu ý luôn là lúc nào trên người cũng phải có một chai nước. Chai nước thì mình nghĩ là nên có cái chai mà bình giữ nhiệt ấy. Bởi vì chẳng có ở đâu mà nóng như là ở châu Á rồi. Thế nên là chuyển sang bất kỳ một cái nước nào thì mọi người cũng bị thay đổi nhiệt độ, và như thế ảnh hưởng tới sức khỏe rất là nhiều. Nên là nên uống nước ấm. Mà nước ấm thì chỉ giữ ở trong bình giữ nhiệt thôi. Thế nên là mọi người phải mang theo bên người một cái chai bình giữ nhiệt.
có thể là như thế này. Mình có cái chai này nó chỉ là 200ml mà nó cực kỳ nhẹ luôn. Và cái bình giữ nhiệt thì sau khi đó mọi người sang tới nơi rồi thì bình giữ nhiệt cũng dùng rất là nhiều, mang đi học các thứ thì nó cũng rất là tiện. Điều quan trọng thứ tư mà bọn mình phải nói ở đây đó chính là adapter. Vì ở mỗi nơi, mỗi một cái vùng thì lại có một cái đầu cắm điện khác nhau. Đây, ví dụ như thế này. Thế nên là mọi người phải mang cái đầu adapter đi để khi mà mọi người muốn sạc điện bất cứ một cái gì thì mọi người sẽ cắm cái adapter đó vào thì mình mới sạc được. Hoặc nếu như mà các bạn tốt nhất là nên mang luôn cả một cái dây chuyển điện. Ví dụ như cái này ở đây thì mình thấy rất là tiện để đi sang đây. Hoặc là khi nào mà có dịp đi du lịch ở một nơi khác nữa thì có thể đem theo luôn thì nó rất là tiện. Thực ra thì cái dây chuyển điện, cái ổ chia đó, ổ chia nếu mà mang ổ chia đi du lịch thì nó cũng hơi phiền một chút. Thực ra là cũng là như thế. Thì chỉ mang cái adapter nhỏ nhỏ đi, như cái adapter mà của bạn của anh có ấy. Thì đó, cái đó nó có thể ở tất cả mọi nơi luôn đúng không? Đúng rồi. Mình có một cái tip nho nhỏ này cho mọi người ở cái vấn đề ổ chia nữa, là mọi người có thể mua cái ổ chia như này ở Việt Nam này, xong rồi mọi người sẽ bỏ cái chân cắm của Việt Nam ra và mọi người mua cái chân ở bên ngoài, cái chân ba chạc, ví dụ mình ở UK sẽ là cái chân ba chạc này, thì mọi người bỏ cái kia ra và mọi người đấu với cả cái dây của cái ổ chia Việt Nam. Như là của mình thì mình nhờ bố mình cắm vào mà đấu hộ ấy, thế nên là mình mang sang bên này như là đồ ở bên này luôn, thế nên là mình không phải lo lắng là phải mang cả hai thứ nữa, mà nó dính liền vào với nhau rồi. Các bạn nữ thì có thể việc này hơi khó, có thể nhờ bố hoặc anh trai hoặc bất kỳ ai biết về điện. Đúng Rồi sang đến điều cuối cùng mà bọn mình muốn nói tới cần thiết để mang theo đó là thuốc. Đúng rồi, thuốc. Mọi người không nên quá chủ quan là sang bên này mình có cái bảo hiểm y tế rồi đúng không? Đúng rồi. Thì mọi người chủ quan không mang thuốc thì như thế là cực kỳ là không nên. Mà cái loại thuốc quan trọng nhất mà mọi người nên mang đó chính là Pepperlin. Bởi vì sang một nơi khác thì cái đồ ăn thay đổi, có thể cái bụng dạ của mình chưa thể nào mà tiếp thu làm quen được với cả cái đồ ăn ở đó. Thì mọi người nên có cái Pepperlin để mọi người tự bảo vệ cái đường ruột của bản thân. Như mình sang bên này mang 2 lọ Pepperlin nhá, mà mình phải chia cho một số người cũng sang cùng bởi vì họ quên ấy. Thế nên là điều đấy cực kỳ quan trọng. Còn ngoài ra Pepperlin thì mang theo Panadol hoặc là paracetamol, các hãng nào cũng được. Vì nó rất là thông dụng, là có thể chữa đau đầu này, hạ sốt này, chữa cảm bình thường nữa, và nó giảm đau. Giảm đau đủ thể loại. Đúng rồi, nên là đấy cũng là một cái khá là quan trọng để mang theo. Còn ngoài ra thì nếu như mà những bạn nào mà có bệnh về mũi hay là bất cứ một cái gì đấy mà có thuốc riêng thì đương nhiên là bạn phải mang sang rồi. Đúng rồi. Và cái thẻ y tế, bảo hiểm y tế thì chỉ là khám thôi. Đúng thuốc rồi. cũng phải trả Thuốc tiền đấy. Không, nếu như mà lưu ý những các bạn đi sang Anh mà dưới 19 tuổi, 18 tuổi thì sẽ được miễn phí luôn cả thuốc. Nhưng mà trên đấy thì là phải trả tiền. Thế là bọn mình đã tổng hợp hết 5 điều quan trọng nhất mà mọi người phải mang theo rồi. Bây giờ bọn mình sẽ chuyển sang 5 điều mà mọi người không nên mang. Nó leo. Thì cũng được. Lại. Thế là bọn mình đã tổng hợp hết cho mọi người 5 điều cần thiết nhất mà mọi người phải mang theo rồi. Có thể mang thêm một chút những các cái khác, nhưng mà 5 cái này là cái đủ và vừa quan trọng nhất rồi. Bây giờ bọn mình sẽ chuyển sang 5 điều mà mọi người không nên mang theo, và rất nhiều người đã mắc phải cái lỗi này rồi đấy. Điều đầu tiên mà rất nhiều bạn mang theo mà rất không cần thiết đó chính là đồ điện. Đồ điện ở đây bọn mình muốn nhắc tới là máy sấy này, hay là bàn là này, đèn học các thứ thể loại. Thì đó, mọi người không nên mang theo đồ điện, bởi vì ở bên này mua đồ điện rất dễ và còn rẻ bền hơn ở châu Á, ở Việt Nam. Nó rất cồng kềnh để các bạn mang theo. Và nếu như mà mình đi vào đây mà ở ký túc xá của trường ấy thì nhiều ký túc xá nó còn có bằng là rồi. Đó. Hoặc là bằng học trong phòng luôn, nên cũng không cần. Không cần thiết. Mà nhắc tới đồ điện ấy thì bọn mình muốn nói cái điều thứ hai luôn, đó chính là đồ bếp. Đồ bếp thì có thể là cái nồi cơm hay là nồi niêu, xoong chảo, bát đũa các thứ. Thì mọi người mà bỏ công sức ra chuyển những cái đó từ Việt Nam sang bên này thì quá khổ luôn. Đúng thế. Một người ấy mà mang cái vali quần áo với cả những cái đồ, 5 cái đồ cần thiết trên kia kìa, nó đã là quá mệt lắm rồi. Thế nên là mọi người không nên mang theo cả đồ bếp nữa. Và cũng có một cái lưu ý luôn là thường qua đây thì những anh chị cựu học sinh lúc nào cũng sẽ có những cái đồ bếp đã dùng rồi sẽ nhượng lại cho các bạn. Nên là nếu như các bạn qua đây mà liên kết luôn với hội học sinh thì sẽ rất dễ, cũng không cần thiết mà mua. Còn nếu như cần thì các bạn có thể ra Tesco mua, ra siêu thị mua. Đó, mà đã nhắc tới đồ điện thì sẽ liên quan tới điều thứ 3 luôn nhỉ. Đó chính là đồ ăn. Như cái ở trên, cái điều cần thiết mà bọn mình nhắc tới ở trên là đồ ăn đi đường thì cần mang.
Nhưng mà đồ ăn ở đây là đồ ăn mà mình chuyển hẳn sang để ở bên này mình ăn ấy thì lại không cần. Ví dụ như là mình thấy có nhiều người đóng nguyên một thùng mì tôm đi, thì như thế nó quá là thừa thãi đi và quá là mệt mỏi, quá cồng kềnh luôn. Mọi người chỉ cần mang khoảng tầm 5-6 gói mì tôm để ăn cái khoảng thời gian đầu tiên mình mới sang. Thì nó còn cần thiết. Đúng rồi. Hoặc có một cái mà có thể là cần thiết để mang, đó là gia vị. Thì một số gia vị của Việt Nam, ví dụ như là hạt nêm hay là cái gì nữa nhỉ? Chinsu đấy, có thể mang theo. Chỉ cần mang 1-2 gói thôi. Mình nhớ ngày trước mình mới sang ấy, mẹ mình còn bắt mình là hút chân không rau, mang nguyên thùng rau sang để ăn. Trời ơi, điều đấy là cực kỳ không cần thiết, thế nên mọi người đừng mang theo nhá. Mà sang bên này mọi người gọi là đi du học đúng không? Mà học thì phải có sách vở, thế nên có nên mang theo sách vở sang hay không? Thế thì sách vở nó rất là cồng kềnh. Ví dụ như lúc mình mới sang thì mình đem cả sách giáo khoa lớp cấp 3 của toán lý hóa. Mình thấy rất là không cần thiết luôn, vì mình nghĩ là có thể qua đây sẽ cần những cái kiến thức đấy lặp lại để xem. Không bao giờ. Và bên này chương trình học nó cũng rất là khác ấy, nên là rất không cần mang. Còn nếu như mà các bạn cần thiết thì đương nhiên sẽ sang bên này mua sách ở bên này thì nó sẽ sát với cái chương trình học bên này hơn. Và bình thường thì bây giờ học ở đâu cũng ghi chép cũng ít dần rồi. Đúng mọi rồi. người học trên máy tính nhiều hơn. Tài liệu trên mạng cũng rất là nhiều nữa. Không phải mang sách vở đâu. Nếu mọi người muốn ghi chép ấy, thì có thể mang một quyển sổ, 1-2 cái bút. Một tay thôi. 1-2 cái bút. Mình mang bút chì, bút bi thì mỗi thứ 1-2 cái. Rồi mang 1-2 cái bút nhớ. Nếu mà cần thiết thì mỗi thứ 1-2 cái. Thế là đủ rồi. Và cái cuối cùng mà rất nhiều bạn mang sang là ảnh thẻ, nhưng bọn mình thì thấy không cần. Cực kỳ không cần. Lý do vì sao? Vì bên này khổ ảnh nó khác với khổ ảnh ở Việt Nam mình. Thì có thể ở Việt Nam mình là 4x6 nhỉ, 3x4. Nhưng mà bên này thì nó có khổ ảnh riêng. Và bình thường thì họ chỉ đòi hỏi là mình chụp trong vòng 6 tháng trước khi mình trước khi mình nộp. Đấy. Thế nên là rất là không cần thiết. Nếu mà mang sang thì coi như là vứt đi đấy. Chẳng cần dùng gì đến đâu. Và trên đây là tổng cộng 10 điều mà bọn mình đã liệt ra. Có những điều cần thiết, 5 điều cần thiết và 5 điều không cần thiết. Bây giờ bọn mình sẽ bonus thêm cho mọi người một cái rất là controversial. Đó là cái điều mà rất là tùy từng trường hợp. Chính là máy tính. Mình thấy là trước khi mình sang thì có nhiều người rất là quan tâm về cái vấn đề máy tính. Thì có 2 luồng ý kiến là ở bên này, mua máy tính ở bên này thì sẽ được bảo hành này, rồi nó sẽ không cần phải chuyển đổi đầu điện này, các thứ. Còn mọi người nếu mà dùng cái máy tính ở Việt Nam mà quen rồi, với cả là tự tin về cái máy tính đấy rồi, thì mọi người nên mang theo sang. Như là mình ở nhà, mình ở hồi ở Việt Nam ấy thì mình có mua một cái máy tính rồi mình mang theo sang thì mình cảm thấy nó an toàn với mình hơn. Mình thì mình khuyên là như này, nếu như các bạn qua bên này mà tự tin có thể mua bên này được thì mình vẫn nghĩ là nên mua bên này nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà nếu không thì mua ở Việt Nam cũng chẳng có vấn đề gì cả. Hoặc là ví dụ như mình có cậu ở bên này thì có người dẫn theo đi. Chứ còn như mình sang bên này có quen ai đâu, sang quen mỗi bạn chết. Thế nên là có cái máy tính dùng trước khi quen bạn chết thì vẫn hơn, đúng không? Thêm nữa là mình muốn nhắc là trước khi đi du học thì mọi người nên tham gia vào những cái hội nhóm của những cái người ở cái đất nước mà mình đang chuẩn bị sang du học. Ví dụ như là bọn mình sang UK thì có cái hội những người sắp đi UK, hoặc là một cái forum rất lớn là SV UK. Thì trên đây những cái ý kiến tổng hợp của bọn mình dựa trên kinh nghiệm và quan điểm cá nhân thì cũng có một bài bọn mình tham khảo tất cả mọi người ở trên đó nữa. Thì ở trên đó mọi người còn gợi ý là sang bên này không liêm sĩ và không nên mang người yêu. Đúng rồi, có thể là liêm sỉ với người yêu thì sang bên này lúc ban đầu là mình cũng không cần thiết đến đâu. Mọi người cũng tự cân nhắc bản thân xem là có nên mang hay không nhé. Thì rất cảm ơn những anh chị đã góp ý cho bọn mình hai cái điều đó ở trên page Hội Những Người Sắp Đi UK. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến hết video này của bọn mình. Mong là những thông tin của bọn mình đưa ra có thể giúp ích cho mọi người và cho mọi người thông tin chuẩn bị cho mình hành trang trước khi sang đi du học nhé. Và nếu đây là lần đầu tiên mọi người xem video của bọn mình thì nhớ cho bọn mình một like và một sub. Ngoài ra thì bọn mình cũng có trang Facebook và trang Instagram, thì mình cũng để luôn link ở bên dưới, các bạn có thể follow bọn mình ở trên đấy. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video sau nhé. Bye. Mà cái thuốc ăn mà không cười, anh đang không cười.